Sau 3 tháng chiến tranh lạnh với chồng, cô lén cùng bạn thân lén lút đến quán bar bung xõa. Người đàn ông gọi điện hỏi cô đang ở đâu. Cô trả lời là đang ở nhà. Chuẩn bị đi ngủ. Người đàn ông nhắn lại, bật video lên. Cô nói không được, chưa mặc đồ. Giây sau người đàn ông gửi một tấm ảnh qua. Chưa mặc đồ là người mẫu nam bên cạnh em đúng không? Em còn dám chạm vào cơ bụng của hắn. Ông đây sẽ chặt tay em luôn. Hạ Thục Nghiên hoảng hốt quay đầu lại. Nhưng thấy Diệp An đang tháo đồng hồ trên tay ra. Cảnh tượng này khiến cậu ta thấy bất an. Hạ Thục Nghiên nhớ lần trước Diệp An tháo đồng hồ. Đã hành cậu một tuần liền không xuống được giường. Rõ ràng Diệp An trước đây không như vậy. Hạ Thục Nghiên đã thầm yêu Diệp An 5 năm. Sau khi uống rượu mất kiểm soát hai người đã xảy ra chuyện. Vì trách nhiệm, người đàn ông cưới cô về nhà. Hạ Thục Nghiên vui mừng khôn xiết. Sau kết hôn đã từ bỏ hết công việc và cuộc sống. Như bảo mẫu toàn thời gian phục vụ Diệp An. Bạn bè đều nói cô chính là chim hoàng yến bị nhốt trong lồng của đàn ông. Nhưng Hạ Thục Nghiên lại chẳng bận tâm. Chỉ cần có thể ở bên cạnh Diệp An. Cái gì cũng nguyện ý, nhưng hôm nay chuyện bất ngờ đã xảy ra. Hạ Thục Nghiên phát hiện điện thoại thứ hai của Diệp An. Bên trong có ảnh selfie do nhân tình gửi đến. Còn kèm theo dòng chữ, Ngài Diệp, cảm ơn quà sinh nhật của anh. Hạ Thục Nghiên nhìn đến đỏ hoe cả mắt. Cô thấy xót xa cho tấm chân tình của mình. Em còn định nhìn bao lâu? Diệp An đưa tay, rút điện thoại ra khỏi tay Hạ Thục Nghiên. Sắc mặt anh ta không hề có chút lúng túng. Thấy Diệp An sắp ra ngoài. Hạ Thục Nghiên vội vàng mở miệng gọi. Em có chuyện muốn nói với anh. Người đàn ông lạnh nhạt đáp. Anh còn 5 phút nữa thôi. Tài xế đang đợi dưới nhà rồi. Ánh mắt Hạ Thục Nghiên trầm xuống. Cậu ta đã đoán được anh sẽ đi đâu. Diệp An, em muốn ra ngoài đi làm. Nghe vậy Diệp An có vẻ ngạc nhiên. Nghĩ vài giây sau đó, lấy tờ séc trong túi áo ra đưa cho cô và nói. Ở nhà làm nội trợ chẳng phải tốt sao? Công việc không hợp với em. Nói xong người đàn ông xoay người định đi. Hạ Thục Nghiên vội vàng đuổi theo. Cậu ta cúi thấp mình, em không sợ khổ. Em muốn được đi làm. Em biết chơi violon. Người đàn ông chẳng buồn nghe tiếp. Anh ta ngẩng tay nhìn đồng hồ. Hết giờ rồi. Nói xong liền rời khỏi phòng khách. Hạ Thục Nghiên không đợi được Diệp An quay lại. Tối thứ 6 nhà họ Hạ xảy ra chuyện lớn. Trưởng nam nhà họ Hạ bị điều tra. Vì vụ án tài chính của tập đoàn Hạ Thị. Có thể bị phán 10 năm. Tối hôm đó mẹ Hạ đột quỵ xuất huyết não nhập viện. Tình trạng rất nguy kịch. Cần phải phẫu thuật ngay lập tức. Hạ Thục Nghiên đứng ở hành lang bệnh viện. Không ngừng gọi điện cho Diệp An. Nhưng phía bên kia mãi không ai bắt máy. Ngay khi cô định từ bỏ, Diệp An gửi tin nhắn. Anh vẫn đang ở thành phố Hàng Châu. Có việc thì tìm thư ký Tần. Hạ Thục Nghiên lại gọi. Lần này Diệp An đã bắt máy. Cô vội nói, Diệp An. Ba em, chưa kịp nói hết đã bị Diệp An ngắt lời. Anh đã nói nhiều lần rồi. Nếu cần tiền gấp thì tìm thư ký Tần. Lúc này vẻ mặt của Hạ Thục Nghiên cứng đờ. Ngẩng đầu nhìn bảng điện tử. Trên đó đang phát hình ảnh Diệp Thập. Tổng tài tập đoàn Áo Thị, Vi Bác Hoàng, mỉm cười dịu dàng, thuê chọn Disneyland để bắn pháo hoa và trao nụ hôn. Pháo hoa rực rỡ khắp bầu trời. Cô gái trẻ ngồi trên xe lăn. Nụ cười thuần khiết đáng yêu, còn người chồng của cô đứng phía sau xe lăn. Anh ta đang cầm điện thoại. Đúng lúc đang nói chuyện với cô, giọng nói của Hạ Thục Nghiên mang theo chút nghẹn ngào. Anh đang ở đâu? Diệp An lạnh nhạt đáp, đang bận. Không có việc gì thì anh cúp đây, liên hệ với thư ký Tần nhé. Diệp An cúp máy xong. Mẹ kế Diệp Thanh Vãn bước đến. Đã liên lạc được với Diệp An chưa? Hạ Thục Nghiên à, chuyện này nhất định con phải nhờ Diệp An giúp. Lời Diệp Thanh Vãn bất ngờ nghẹn lại. Vì bà cũng nhìn thấy cảnh tượng trên màn hình điện tử. Anh ta lại đến thành phố Hàng Châu rồi, con thấy không, năm đó Diệp An hôn mê. Chính cô gái chơi violon đó đã khiến anh tỉnh lại. Hạ Thục Nghiên không đáp lại lời trách móc ấy. Chỉ cúi đầu gọi điện cho thư ký Tần. Thư ký Tần biết rõ Diệp An vốn chẳng hề quan tâm đến người vợ này, nên khi biết Hạ Thục Nghiên gọi tới, giọng điệu trở nên lạnh lùng và gay gắt. Phu nhân Diệp phải nộp đơn xin trước. Tổng giám đốc ký duyệt thì mới nhận được séc. Cũng như những món trang sức trên người cô, đều phải đăng ký mới được sử dụng. Phu nhân Diệp hiểu ý tôi chứ? Hạ Thục Nghiên cúp máy, cúi đầu không nói gì. Một lúc lâu sau cô mới ngẩng đầu nhìn vào chiếc nhẫn cưới trên ngón áp út. Đây là thứ duy nhất trên người cô không cần xin phép Diệp An. Cũng không cần thông qua thư ký của anh ta để đăng ký hay báo cáo. Hạ Thục Nghiên cất giọng trầm thấp nói. Giúp tìm người bán chiếc nhẫn cưới này đi, mẹ giữ người.
Hạ Thục Nghiên, bị điên rồi sao? Giọng Hạ Thục Nghiên trở nên kiên định. Em rất tỉnh táo. Chưa bao giờ tỉnh táo như bây giờ. Em muốn ly hôn với Diệp An. Em muốn sống là chính mình chứ không phải làm chim hoàng yến bị nuôi nhốt trong lồng. 3 ngày sau, Diệp An trở về biệt thự. Anh ta xách hành lý lên lầu, đẩy cửa phòng ngủ. Thấy Hạ Thục Nghiên đang ngồi trước bàn trang điểm sắp xếp đồ đạc. Sau khi kết hôn, Hạ Thục Nghiên luôn thích làm việc nhà. Nếu không nhờ gương mặt và vóc dáng nổi bật, thì trong mắt Diệp An chẳng khác gì người giúp việc. Diệp An ngồi xuống ghế sofa, ngẩng đầu nhìn cô và nói, bệnh tình của ba em thế nào rồi? Chuyện tối hôm đó anh đã trách thư ký Tần rồi. Giọng điệu của người đàn ông nhẹ tênh, không có chút thành ý nào. Lòng của Hạ Thục Nghiên giờ đã bình tĩnh lại. Diệp An, chúng ta ly hôn đi. Diệp An rõ ràng sững người. Lần đầu tiên cô trái ý anh ta. Mấy hôm trước còn nói muốn ra ngoài làm việc. Sao mới vài ngày đã đòi ly hôn rồi? Làm vợ tổng tài lâu quá nên muốn ra ngoài trải nghiệm cuộc sống à? Ngoài kia bao nhiêu người chỉ kiếm được vài triệu. Còn phải làm thêm, chịu đủ ánh mắt soi mói. Em sống trong biệt thự 10.000 mét vuông đấy, làm vợ Diệp An như vậy còn gì không hài lòng. Hạ Thục Nghiên run môi khẽ cười. Có ai làm vợ Diệp An mà như em không? Cô bất ngờ đứng dậy kéo Diệp An vào phòng thay đồ. Bên trong là một dãy tủ trang sức. Tất cả đều có khóa mật mã. Có nhà ai mà vợ muốn dùng một món trang sức cũng phải báo cáo đăng ký với thư ký của chồng. Có nhà ai mà vợ tiêu từng đồng cũng phải viết đơn xin trình lên thư ký. Có nhà ai mà vợ ra ngoài còn không có cả tiền đi taxi. Giọng điệu của Hạ Thục Nghiên đầy bi thương. Diệp An, chúng ta ly hôn đi. Hạ Thục Nghiên nói xong, liền kéo vali bắt đầu thu dọn đồ đạc. Có thể sau ly hôn cuộc sống sẽ khổ hơn bây giờ. Nhưng cô không hối hận, sắc mặt Diệp An trở nên cực kỳ khó coi. Anh chưa từng nghĩ rằng Hạ Thục Nghiên sẽ có ngày nổi loạn như thế này. Không ngờ cô muốn ly hôn với anh. Trong lòng anh trào lên một cơn giận vô danh. Anh bế Hạ Thục Nghiên lên rồi ném cô xuống giường. Em muốn gây chuyện với anh chẳng phải vì Bạch U sao, Hạ Thục Nghiên? Chẳng phải là do em tính toán mà có được sao, giờ lại không muốn làm nữa rồi à? Hạ Thục Nghiên run rẩy dưới thân anh ta. Cho đến tận bây giờ, anh ta vẫn nghĩ chuyện năm đó là do cô cố tình. Diệp An bóp cằm Hạ Thục Nghiên rồi hôn cô. Tay còn lại cởi bỏ chiếc áo ngủ lụa trên người cô. Hạ Thục Nghiên muốn vùng vẫy nhưng không thể chống cự. Đúng lúc Diệp An định tiến thêm bước nữa, chiếc điện thoại đặt trên tủ đầu giường vang lên. Diệp An khó chịu bắt máy. Giọng điệu của phu nhân nhạt nhẽo, con, bà nội không khỏe. Con về thăm bà thì tiện dẫn cả Hạ Thục Nghiên theo. Bà nội nói muốn ăn bánh bột sen do nó làm. Diệp An do dự một lúc rồi mới đáp. Con sẽ đưa cô ấy qua ngay. Sau khi cúp máy, anh đứng dậy, bà nội bệnh rồi, muốn gặp em. Dù em muốn làm loạn cũng trở về rồi hãy nói. Cô kiệt sức ngã xuống giường, không phản kháng. Cô lặng lẽ ngồi dậy theo sau, hai người ngồi xe Rolls Royce suốt chặng đường không ai nói gì. Cho đến khi đến biệt thự trong khu núi ở vùng ngoại ô, Diệp An mới quay sang nhìn Hạ Thục Nghiên. Bà nội sức khỏe không tốt, không chịu nổi kích động, em biết nên nói gì rồi chứ? Hạ Thục Nghiên mở cửa xe. Giọng lạnh nhạt đáp, anh yên tâm. Phu nhân Diệp đang đợi hai người trong sảnh. Bác sĩ mới rời đi, hai người mau vào xem bà cụ nhìn thấy Hạ Thục Nghiên đến. Đôi mắt già lập tức sáng rực. Trông ngóng bao lâu? Cuối cùng cũng đợi được Thục Nghiên của bà về rồi. Diệp An đẩy người về phía trước. Anh nhẹ giọng thì thầm bên tai bà cụ. Biết bà không khỏe, nên đưa người tới gặp bà đây. Bà cụ cười đến híp cả mắt. Cô ngồi trò chuyện với bà cụ một lúc. Sau đó đứng dậy vào bếp làm bánh bột sen. Vừa rời đi, nụ cười của bà cụ cũng tắt ngấm. Diệp An, chuyện Bạch U là sao? Bình thường quan tâm chút thì thôi. Lại còn bắn pháo hoa gì nữa, cẩn thận vợ con ghen rồi gây chuyện. Diệp An ứng phó qua loa vài câu. Anh ta không giải thích chuyện pháo hoa. Có lẽ là do thư ký Tần sắp xếp. Khi Hạ Thục Nghiên quay lại, cô mang theo khay điểm tâm cho mọi người. Khi nào thì hai đứa định sinh cho bà đứa chất đây? Diệp An liếc nhìn Hạ Thục Nghiên. Thục Nghiên còn nhỏ tuổi, chắc phải đợi thêm vài năm nữa. Bà cụ trong lòng hiểu rõ, chỉ là không tiện nói ra, khi hai người trở về thì đã rất muộn. Diệp An ngồi trong xe, chủ động mở lời. Ngày mai, anh sẽ sắp xếp đưa ba em đến bệnh viện Yến Thị. Sẽ có đội ngũ chuyên gia tốt nhất điều trị cho ông. Sau này nếu cần tiền, cứ nói với anh. Giọng anh ta khá ôn hòa, coi như nhượng bộ, về sau thư ký Tần sẽ không đến nhà nữa. Những trang sức đó cứ để em giữ,
anh sẽ dặn dò lại anh ta. Hạ Thục Nghiên yên lặng lắng nghe. Cô đã làm vợ Diệp An 3 năm. Ít nhiều cũng hiểu tính cách của anh. Những nhượng bộ này đối với cô cũng được xem là ân sủng. Nhưng cô lại không, bởi vì anh ta chưa hề nhắc đến Bạch U U. Cho dù cô chấp nhận mọi sắp đặt của anh, thì tương lai Bạch U U vẫn sẽ tồn tại trong cuộc sống của họ. Hạ Thục Nghiên rơi lệ. Cô không muốn bị giam trong cuộc hôn nhân không tình yêu, thế nên cô lạnh nhạt từ chối. Không cần, bác sĩ hiện tại của ba em rất tốt. Diệp An nghe ra được hàm ý trong lời cô. Cô không chấp nhận thiện ý của anh, cũng vẫn kiên quyết muốn ly hôn. Hạ Thục Nghiên, đừng quên chúng ta đã ký thỏa thuận trước khi cưới. Nếu ly hôn, em sẽ không được lấy một xu nào. Em biết, cô trả lời rất nhanh. Diệp An đã cạn kiên nhẫn, không nói gì thêm với cô nữa. Khi về đến biệt thự, anh ta dặn bảo vệ đóng cổng lại. Một con ruồi cũng không được để lọt ra ngoài. Lúc xuống xe, anh ta xoa trán, bực dọc hỏi. Em còn định làm loạn đến bao giờ? Tới giờ anh ta vẫn cho rằng cô đang gây chuyện. Lòng cô giờ lạnh giá, mãi sau mới nhẹ giọng nói. Diệp An, em thật sự nghiêm túc. Em không muốn sống cùng anh nữa. Cô nói xong liền mở cửa bước xuống xe. Trong ánh đèn mờ ảo, bóng lưng cô thẳng tắp, kiên định như chính quyết tâm ly hôn của cô. Tối hôm đó cô ngủ trong phòng khách. Diệp An trong lòng cũng tức giận, không buồn dỗ dành cô. Sáng hôm sau tỉnh dậy, phát hiện chiếc vali của Hạ Thục Nghiên đã biến mất. Anh vội vàng hỏi người giúp việc, phu nhân đâu rồi? Người giúp việc cẩn trọng trả lời. Sáng sớm phu nhân đã kéo vali rời đi rồi, còn không gọi cả tài xế. Diệp An hơi có chút tức giận. Anh ta vừa ra cửa thì ánh mắt anh bị thu hút bởi tờ báo đặt trên bàn. Toàn là tin đồn tình cảm giữa anh và Bạch U U. Tiêu đề bài báo cái nào cũng giật gân, thu hút ánh nhìn. Diệp An xem một lúc lâu, khẽ hỏi người giúp việc bên cạnh. Trước khi đi, phu nhân có xem báo không? Người giúp việc thật thà đáp, phu nhân chưa ăn sáng đã đi rồi. Nghe vậy Diệp An lập tức cầm điện thoại gọi cho thư ký Tần. Xử lý hết mấy bài báo kia cho tôi. Thư ký Tần vừa định gật đầu, đã định cúp máy, thì nghe giọng Diệp An vang lên tiếp. Điều tra giúp tôi, xem Hạ Thục Nghiên đã bán nhẫn cưới ở đâu. Trước 4 giờ chiều nay, tôi phải có kết quả. Thư ký Tần nghe xong thì rõ ràng sững người. Không thể nào. Phu nhân Diệp yêu anh như vậy, sao có thể bán nhẫn cưới được chứ? Diệp An không đáp lời, tối qua anh đã phát hiện ra. Cô không còn đeo nhẫn cưới. Bên kia, mẹ vừa hầm xong canh, định mang tới bệnh viện, thì thấy cô kéo vali trở về. Giọng của bà có chút không vui. Vợ chồng nào mà chẳng cãi nhau. Đàn ông lén lút một chút cũng là bình thường. Con bé Bạch U U đó trông quê mùa như vậy, chân lại có tật, con từng bị ngất. Nó không đe dọa địa vị của con đâu. Con có địa vị gì ở chỗ Diệp An? Hạ Thục Nghiên cười giễu bản thân. Sau đó đóng canh bồ câu vào hộp giữ nhiệt rồi mới lên tiếng. Chút nữa con đến bệnh viện thăm ba. Mẹ có chút tức giận. Nhà họ Hạ giờ thành ra thế này. Không có sự giúp đỡ của Diệp An, con lấy gì để chống đỡ? Hạ Thục Nghiên cúi đầu thản nhiên. Sẽ có cách thôi Hạ. Tiền bán nhẫn cưới cũng đủ để chi trả viện phí cho ba trong nửa năm. Chi phí thuê luật sư cho anh, con dự định bán căn nhà này và sẽ ra ngoài làm việc nuôi cả nhà. Nói xong lời đó, đôi mắt cô dần hoe đỏ. Bởi vì căn nhà này là mẹ để lại cho cô. Trước đây dù có khó khăn cũng chưa từng đụng tới. Mẹ sững người. Bà không khuyên thêm nữa. Hai người thu xếp xong rồi đến bệnh viện. Sau khi điều trị, tình trạng của ba Hạ đã tạm thời ổn định. Chiều hôm đó bác sĩ chính tới kiểm tra phòng. Hạ Chí Viễn còn trẻ mà đã là chuyên gia hàng đầu phẫu thuật não. Cao 1m85, ngoại hình cũng rất điển trai. Sau khi khám cho mẹ Hạ xong, anh ta liếc nhìn cô một cái. Ra ngoài nói chuyện, cả hai đi tới một hành lang yên tĩnh. Hạ Chí Viễn mở lời. Tối qua, tôi đã bàn bạc với các bác sĩ bên khoa ngoại. Tất cả đều thống nhất kiến nghị ông Hạ, sau này nên tiếp nhận điều trị phục hồi cá nhân hóa. Nếu không thì rất khó hồi phục như trước. Chỉ là chi phí hơi cao. Khoảng 150.000 mỗi tháng. 150.000 bây giờ là con số trên trời. Nhưng cô không do dự mà lập tức đồng ý. Chúng tôi chấp nhận điều trị. Hạ Chí Viễn im lặng nhìn cô. Thật ra hai người từng quen biết nhau. Nhưng Hạ Thục Nghiên đã quên mất. Hạ Chí Viễn đang định mở lời, thì bên kia vang lên giọng nói lạnh lùng của Diệp An. Hạ Thục Nghiên cất tiếng rồi đưa tay ra. Nhẹ giọng nói với Hạ Chí Viễn, sư huynh, lâu rồi không gặp.
Hạ Chí Viễn điềm đạm đưa tay bắt lại. Thật là hiếm gặp. Diệp An chỉ bắt tay một cái rồi buông, quay đầu nhìn Hạ Thục Nghiên hỏi, đi xem ba đi. Hai người đàn ông vừa gặp đã như đấu ngầm. Hạ Thục Nghiên không nhìn ra. Cô không tiện tỏ thái độ trước mặt bác sĩ Hạ, nên gật đầu nói, bác sĩ Hạ, tôi xin phép đi trước. Diệp An phát hiện vẻ mặt mà Hạ Chí Viễn vừa dành cho cô là ánh mắt của đàn ông nhìn phụ nữ. Khi gần tới cửa phòng bệnh, anh ta lặng lẽ nắm lấy cổ tay cô, ép cô vào giữa anh và bức tường. Giọng khàn khàn hỏi, anh ta đã nói gì với em? Cô định trả lời, nhưng lại bị Diệp An đè lại. Diệp An, đây là bệnh viện đấy. Tôi đương nhiên biết. Diệp An áp sát mặt vào bên tai cô. Giọng nói mang theo sự nguy hiểm. Em biết anh ta là ai không? Cô đoán được ý nghĩ mờ ám của anh. Diệp An, tôi không có suy nghĩ bẩn thỉu như anh. Cũng chẳng có tâm trạng đâu. Anh yên tâm, trước khi chúng ta ly hôn, tôi sẽ không dính líu tới người khác. Nói xong cô đẩy anh ra, quay người bước vào phòng bệnh. Diệp An cũng theo sau đẩy cửa bước vào, vừa bước vào anh đã cau mày. Không ngờ đây lại không phải phòng đơn. Dù hơi không hài lòng với điều kiện ở đây, nhưng anh vẫn ngồi xuống nói chuyện với ba Hạ một lúc. Anh đã lăn lộn nhiều năm trên thương trường. Chỉ cần muốn lấy lòng ai, thì rất dễ khiến người ta có thiện cảm. Ba Hạ xưa nay vốn thích anh, chỉ là khi Diệp An đề nghị đổi bệnh viện, ông đã từ chối, thôi đừng chuyển nữa. Ở đây cũng ổn rồi, và lại bác sĩ Hạ cũng rất có trách nhiệm. Diệp An không miễn cưỡng ông. Ở quen là được rồi. Tôi ở lại chút, Thục Nghiên về trước đi, ba giữ gìn sức khỏe nhé, ông gật đầu. Đợi hai người rời đi rồi ông mới hỏi Diệp Thanh Vãn. Dạo này tụi nó đang cãi nhau đúng không? Diệp Thanh Vãn khẽ giật mình, vội vàng che giấu, không có đâu. Con bé với Diệp An vẫn tốt mà. Ông thở dài, cô còn định lừa tôi. Trước kia ánh mắt Thục Nghiên nhìn Diệp An luôn rực sáng. Bây giờ thì chẳng còn nữa rồi. Diệp Thanh Vãn im lặng một lúc rồi mới nói. Thôi ông khuyên con bé đi. Ông trầm mặc một lúc rồi mới khẽ mở lời. Tôi từng khuyên rồi, nó không nói. Tôi cũng coi như không biết. Tôi không muốn Thục Nghiên cũng mất tự do. Bên kia, Hạ Thục Nghiên bị Diệp An kéo lên xe. Cô định xuống xe thì cổ tay bị Diệp An giữ chặt lại. Dù Diệp An không để tâm đến cô, nhưng anh ta cũng không định đổi vợ. Vì việc đó sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống của anh, cũng như cổ phiếu của tập đoàn Diệp Thị. Im lặng một lúc, anh ta lấy từ túi áo ra một chiếc hộp nhung. Mở ra bên trong là một chiếc nhẫn kim cương. Cổ họng Hạ Thục Nghiên nghẹn lại. Đó là chiếc nhẫn cưới mà cô đã bán hôm trước. Anh ta đã mua lại. Diệp An lạnh nhạt nói. Đưa tay ra, đeo nhẫn vào rồi theo anh về nhà. Chuyện trước đây coi như chưa từng xảy ra. Em vẫn là vợ của anh, phu nhân Diệp. Một lần hiếm hoi anh ta tỏ ra bao dung, nhưng Hạ Thục Nghiên lại từ chối. Diệp An bắt đầu mất kiên nhẫn, giọng điệu trở nên cáu gắt, em rốt cuộc muốn sao? Hạ Thục Nghiên bình thản nói, ly hôn. Em muốn ly hôn với anh. Diệp An vừa định mở miệng, thì điện thoại vang lên. Là cuộc gọi từ thư ký Tần. Tiểu thư Bạch vừa mới xuống giường đã bị ngã. Có thể đã tổn thương dây thần kinh ở chân. Hiện giờ tâm trạng cô ấy rất tệ. Tổng giám đốc có muốn đến thăm cô ấy không? Diệp An cầm điện thoại, không lập tức trả lời. Hạ Thục Nghiên nghe nội dung cuộc gọi liền cười nhạt. Cô nghiêng người mở cửa xe bước xuống, rồi quay lưng rời đi không ngoảnh lại. Diệp An vừa nhìn bóng dáng cô gái rời đi, vừa dặn dò thư ký Tần. Tìm cho cô ấy bác sĩ tốt nhất. Thư ký Tần hơi bất ngờ. Ngài không đến thăm cô ấy sao? Diệp An không trả lời mà trực tiếp cúp máy. Nhưng khi anh định gọi cho Hạ Thục Nghiên, lại phát hiện không thể gọi được. Ngay cả WeChat cũng bị chặn. Diệp An tức giận ném điện thoại sang một bên. Lúc này anh mới tin, Hạ Thục Nghiên thực sự muốn rời khỏi anh. Chỉ là nếu anh không gật đầu, thì cô ấy vẫn là phu nhân Diệp. 5 ngày sau, Diệp An nhận được đơn ly hôn do Hạ Thục Nghiên gửi đến. Tại văn phòng, anh hỏi thư ký Tần bên cạnh, gần đây cô ấy bận gì? Thư ký Tần vội vàng trả lời. Hình như đang bán căn nhà. Có khá nhiều người đến xem, nhưng chưa có ai ra giá. Ngoài ra phu nhân còn đang tìm việc. Hồi đại học cô ấy từng đoạt giải quốc gia, có một tổ chức khá tốt đang có ý định mời cô ấy. Lương và đãi ngộ cũng rất ổn. Giọng Diệp An trở nên lạnh băng. Tìm người liên hệ căn nhà đó. Ép giá xuống mức thấp nhất rồi mua lại. Nói xong anh cười khẩy một tiếng. Còn về công việc thì... Cô ấy không chịu nổi khổ đâu. Thư ký Tần giữ người.
Tổng giám đốc chẳng phải ghét Hạ Thục Nghiên nhất sao? Sao lại không ép cô ấy đến đường cùng? Anh chỉ ngập ngừng vài giây. Diệp An đã lạnh giọng quát. Còn không ra ngoài. Sau khi thư ký rời đi, anh ngồi yên một lúc rồi cầm điện thoại gọi đi. 2 ngày sau cô đã bán căn nhà. Căn nhà trị giá 50 triệu bị ép xuống còn 28 triệu. Cô mắng đối phương tham lam. Nhưng cô vẫn cắn răng bán đi. Vì anh trai cô đang không thể chờ đợi được nữa. Cô nghĩ cách gặp Hạ Minh một lần. Hai người nói chuyện cách nhau qua tấm kính. Đi tìm một luật sư. Anh ấy có thể giúp anh cũng có thể giúp em. Hạ Thục Nghiên muốn hỏi rõ. Nhưng thời gian đã hết, Hạ Minh phải bị đưa đi. Anh nhìn em gái với ánh mắt đầy lưu luyến. Trước khi rời đi, anh mấp máy môi không tiếng, bảo trọng. Cô vừa bước ra khỏi trại tạm giam, thì nhận được cuộc gọi từ trung tâm đào tạo kia. Đầu dây bên kia vô cùng lễ phép gọi cô là phu nhân Diệp, và nói rằng hiện tại bên họ tạm thời không thiếu người. Hạ Thục Nghiên nghe xong liền lặng lẽ cúp máy. Cô đoán đây là ý của Diệp An. Nhưng cô không ngây thơ đến mức anh sinh tình cảm với tôi vì lâu ngày gần gũi. Anh cần hình ảnh ổn định để đối mặt thị trường mà thôi. Tôi trong mắt anh ta hoàn toàn vô giá trị. Lúc này điện thoại lại đổ chuông. Là Diệp An dùng số lạ để gọi đến. Giọng người đàn ông vẫn lạnh lùng cao quý như mọi khi. Chúng ta nói chuyện đi, các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Xem thử ai còn dám cần em nữa. Hơn nữa, đêm tân hôn em đau đớn thế nào, quên rồi sao? Sắc mặt Hạ Thục Nghiên tái nhợt vô cùng. Vì muốn trả thù mà thô bạo cực độ. Sau khi buông cô ra, anh ta dịu dàng vuốt má cô, quay về làm Diệp phu nhân đi. Chúng ta vẫn có thể như trước đây. Hạ Thục Nghiên nghe xong bật cười. Như trước đây, ngày nào cũng phải dỗ anh sau khi xong chuyện nhưng chẳng được lấy một chút quan tâm hay tôn trọng. Ngay cả thư ký của anh cũng có thể trưng mặt với tôi. Như trước đây, cùng người khác chia sẻ chồng à. Người đàn ông như vậy, tôi không cần. Trước Diệp phu nhân này, anh tìm người khác mà gánh đi. Cô nói xong liền xoay người rời đi. Về đến căn phòng đang thuê, mẹ hỏi cô, anh cô thế nào rồi? Hạ Thục Nghiên đáp, anh bảo em tìm một luật sư rồi. Nói ông ấy có thể giúp mình kiện tụng. Mẹ cúi đầu trầm ngâm. Hình như tôi từng nghe cái tên này. Dù sao đi nữa cũng phải tìm cách liên lạc với người đó trước đã. Hạ Thục Nghiên khẽ một tiếng. Vừa rồi gọi cho anh ta rồi. Nhờ anh ấy giúp em dò hỏi. Hạ Thục Nghiên quen anh ta từ nhỏ. Sau khi tốt nghiệp đại học, anh ta làm người mẫu. Chạy khắp thế giới, mối quan hệ rộng, quen biết nhiều. Sau một lúc im lặng bèn hỏi, tuần sau em còn đi làm ở trung tâm đào tạo không? Cô cúi đầu khẽ đáp, không đi nữa. Đang tìm việc khác rồi. Mẹ vội hỏi, xảy ra chuyện gì vậy? Hạ Thục Nghiên không muốn mẹ lo lắng, chỉ giả vờ thoải mái đáp. Diệp An đã gọi điện trước cho họ, hủy hoại em rồi, nhưng không sao cả. Mẹ, em có thể tìm công việc khác. Báo cũng có nhiều thông tin tuyển dụng. Kiểu gì cũng tìm ra thôi, cô tưởng mẹ sẽ trách mắng mình. Nhưng mẹ im lặng rất lâu. Chỉ nói một câu, chỉ cần làm tốt là được rồi. Nói xong liền xoay người bước vào bếp. Một lúc sau, truyền ra tiếng nghẹn ngào, Hạ Thục Nghiên. Không phải tôi nhẫn tâm, ép em sống phụ thuộc vào sắc mặt của Diệp An, mà là nhà họ Hạ thật sự sắp sụp rồi, anh em không ra được. Sau này em biết phải làm sao, vừa nói, mẹ vừa bật khóc. Hạ Thục Nghiên trong lòng cũng rất đau, nhưng vẫn cố kìm nén cảm xúc, khẽ vỗ vai mẹ. Mẹ, con đã trưởng thành rồi, cho dù không có, em vẫn có thể gánh vác gia đình này. Mẹ nghe xong liền òa khóc. Thời gian thấm thoát trôi qua mấy ngày. Hạ Thục Nghiên vẫn chưa tìm được công việc phù hợp. Vì các tổ chức tốt đều đã bị đánh tiếng trước. Cô đành bất lực mà hạ thấp yêu cầu, đến làm violon cho một công ty biểu diễn. Để kiếm được nhiều tiền hơn, cô mỗi ngày đều kéo đàn hơn 6 tiếng. Chỉ sau vài ngày, ngón tay thon dài đã bị chảy xước và nổi bóng nước. Dù cuộc sống vất vả, chạy đôn chạy đáo, nhưng cô chưa từng hối hận. Chiều hôm đó, cô đến bệnh viện thăm cha. Hiếm hoi mới lên sân thượng ngắm hoàng hôn. Hà Chi Viễn đứng phía sau cô lặng lẽ. Cùng cô ngắm hoàng hôn không nói gì, Hạ Thục Nghiên quay đầu thấy Hà Chi Viễn. Vội vã gọi một tiếng khẽ đầy kích động. Ánh mắt Hà Chi Viễn nhìn cô rất dịu dàng.
tựa như mang theo ký ức từ lâu lắm rồi. Thục Nghiên, hồi nhỏ em vẫn gọi anh là anh Chi Viễn. Mùa hè, buổi tối em thích ngủ trong lều nhỏ. Mẹ anh thường đem thạch lạnh cho em ăn, những năm qua, anh rất nhớ em. Cô ngẫm nghĩ một lúc cuối cùng cũng nhớ ra. Khẽ gọi một tiếng ấm áp, anh Chi Viễn. Hà Chi Viễn lấy từ túi ra một tấm thẻ ngân hàng. Bên trong có 2 triệu tệ. Mật khẩu là ngày sinh của em, chắc đủ trả tiền viện phí cho chú rồi. Cô từ chối, em có thể tự kiếm tiền. Thật đấy, Hà Chi Viễn, anh nhìn bàn tay dán đầy băng keo y tế của cô, thấy xót xa vô cùng. Thục Nghiên, em không cần phải cực khổ đến vậy, anh lấy thuốc mỡ ra giúp cô bôi vết thương. Hạ Thục Nghiên chậm rãi mở lời. Trước giờ em sống trong sự bảo bọc của người khác, không có bản thân, giờ dù tay trắng chẳng còn gì. Nhưng em mới chỉ 24 tuổi, em muốn bắt đầu lại từ đầu. Cô chỉ ở bệnh viện 2 tiếng đồng hồ. Vì 7 giờ tối quán bar khai trương. Cô phải đến đó biểu diễn violon. Kết thúc đã là rạng sáng. Cô bước trên con đường vắng tanh không bóng người. Tòa nhà chọc trời ven đường. Đang phát clip tin tức giải trí, tin tức vẫn là chuyện thương trường. Diệp An đặc biệt bay đến Hàng Châu. Cùng Hồng Nhan tri kỷ trải qua Trung thu lãng mạn, Bạch U mỉm cười ngọt ngào nhìn về phía máy quay. Trung thu năm nay rất vui vẻ. Tiếp theo mong rằng chân tôi sẽ hồi phục. Hơn nữa tôi còn mong có thể theo học violon, cùng thầy giáo là thiên tài âm nhạc. Cô hỏi tiên sinh Diệp anh Diệp là người đàn ông quan trọng nhất trong cuộc đời tôi. Khi Bạch U nói, ánh mắt thoáng hiện vẻ chột dạ. Vì 4 năm trước chính cô ta giả mạo Hạ Thục Nghiên, khiến Diệp An tưởng rằng người chơi violon mỗi ngày là cô ta. Phu nhân nhà họ Diệp có chút không hài lòng vì con dâu ra mặt quá nhiều, vì vậy bà hẹn Hạ Thục Nghiên ra quán cà phê để nói chuyện. Con muốn trải nghiệm cuộc sống, thì ta có thể sắp xếp cho con vào dàn nhạc tốt nhất, nơi này là chỗ mà người như cô nên đến sao. Con nhìn xem con đang mặc thứ gì trên người đi. Trước khi Diệp An trở về, tất cả phải trở lại như cũ. Phu nhân nhà họ Diệp nói rất nhiều, Hạ Thục Nghiên chỉ khẽ mỉm cười. Con thấy như vậy là ổn rồi, hơn nữa, con và Diệp An sẽ ly hôn. Anh ấy đi đâu chẳng lẽ mẹ không biết sao? Sắc mặt phu nhân Diệp hơi cứng lại. Đây vẫn là Hạ Thục Nghiên, nhưng giờ lại dùng giọng điệu như vậy để nói chuyện với bà. Cô nhẹ nhàng nói, con biết mẹ không thích con. Nên khi mẹ đến tìm con hôm nay, con cũng thấy khá ngạc nhiên, con vẫn luôn nghĩ mẹ sẽ muốn con và Diệp An ly hôn. Phu nhân Diệp nhận ra, Hạ Thục Nghiên thật sự đã thay đổi. Không còn rụt rè dè dặt như trước, mà trở nên sắc sảo, dứt khoát. Đúng là mẹ không thích con thật. Nhưng mẹ càng không thích Bạch U. Một kẻ xuất thân lộn xộn như vậy, đừng mong bước vào cửa nhà họ Diệp. Phu nhân Diệp nói xong, lại khẽ bật cười một tiếng. Nhưng cô ta không còn cơ hội nữa rồi, chân gãy, lại từng ly hôn, đàn ông bình thường còn chẳng thèm, huống gì là Diệp An. Phu nhân Diệp nói xong liền đứng dậy. Mẹ sẽ nói chuyện với Diệp An, bảo nó đón con về nhà. Cô ngồi lại trong quán cà phê vài phút nữa. Sau đó lập tức đến hội trường tiếp tục biểu diễn. Trên đường về khuya thì trời đổ mưa, vì sợ violon bị ướt. Hạ Thục Nghiên cởi áo khoác ra trùm lấy, nhanh chóng chạy về nhà, không ngờ lại, vừa khéo đụng phải Diệp An đang từ công ty trở về. Người đàn ông mặc vest đen trắng cổ điển, ngồi trên chiếc xe Bentley, toàn thân toát ra vẻ nhàn nhã ung dung, càng khiến dáng vẻ trở nên chật vật. Qua màn mưa đêm, hai người chạm mắt nhau, lặng lẽ nhìn nhau. Cô biết Diệp An đang cho cô một lối thoát. Giờ cô chỉ cần thuận theo là có thể lên xe, sẽ lập tức có chăn sạch và nước nóng. Và sáng mai cũng không cần đi làm. Cậu sẽ tỉnh dậy trên chiếc giường mềm mại xa hoa. Nhưng đó không phải điều cậu muốn. Cô dùng một tay che đỉnh đầu, chạy băng qua mưa. Cậu và anh lướt qua nhau trong đêm mưa. Tiếng bước chân của cô trong mưa, từng tiếng vang lên trong lòng Diệp An. Anh không bước xuống xe, chỉ để Hạ Thục Nghiên đi lướt qua. Anh nhìn thấy những ngón tay xinh đẹp của cậu ấy đã được dán băng keo y tế. Anh thấy bộ quần áo giản dị trên người cậu. Cũng thấy rõ cậu ấy không mang theo một món trang sức nào, dù chỉ là nhỏ nhất, nhưng cho dù như vậy, cô cũng chưa từng cúi đầu trước anh. Diệp An im lặng rất lâu rồi mới lên tiếng. Thư ký Tần, cậu có thể giải thích cho tôi, tại sao Hạ Thục Nghiên không làm ở trung tâm đó, mà lại chọn làm ở công ty biểu diễn không ra gì như thế này? Cậu ta thích chịu khổ sao? Thư ký Tần giật mình. Tôi nghĩ như vậy sẽ khiến phu nhân sớm trở về nhà hơn. Tổng giám đốc Diệp,
tôi có thể đi giải thích với phu nhân. Nói rõ ràng đây không phải là ý của ngài, giọng điệu của Diệp An mang chút chế nhạo. Trong lòng tôi, việc cậu làm với việc tôi làm có khác gì nhau không? Thư ký Tần chột dạ, khiến anh như rơi vào hầm băng. Xuống xe, thư ký Tần sững người. Tổng giám đốc Diệp, bên ngoài đang mưa mà. Diệp An bật cười khẽ. Cô còn có thể chạy ngoài trời mưa. Cậu thì không thể sao? Thư ký Tần, có điểm nào khiến cậu nghĩ mình cao quý hơn, lại mềm yếu hơn cậu ấy? Thư ký Tần xấu hổ vô cùng. Anh ta biết đây là sự trừng phạt của Diệp An dành cho mình, vì anh đã tự ý chèn ép cô ấy. Anh đánh giá thấp vị trí của cô trong lòng sếp, và cũng đã quá đề cao bản thân. Thư ký Tần run rẩy bước xuống xe, lao mình chạy trong mưa. Diệp An thản nhiên nhìn cảnh tượng ấy. Thật đáng tiếc, tại sao bản thân lại cứ nhất quyết muốn cô trở về? Rõ ràng anh không hề thích cô. Và lý do anh đối xử tốt với Bạch U như vậy cũng chỉ vì khi tỉnh dậy, trong ký ức chỉ còn lại ấn tượng với người chơi violon. Còn về cô, có lẽ chỉ là đã quen với việc có anh trong cuộc sống. Vài ngày trước anh đánh rơi chiếc khuy tay áo, tìm mãi không ra. Nếu Hạ Thục Nghiên còn ở đó, cậu ấy sẽ lập tức nói chính xác vị trí cho anh. Còn sáng hôm qua, khi thay đồ trong phòng thay đồ, anh bị vướng vào tay nắm kim loại của tủ quần áo. Trước đây, mỗi lần như vậy, nếu có cô ở đó, mỗi khi sang thu đông, cậu ấy đều gói những vật dễ sinh tĩnh điện bằng túi cách điện cẩn thận. Cuộc sống có cô thật sự rất dễ chịu. Nhưng anh vừa hưởng thụ vừa thờ ơ với sự hy sinh của cậu ấy. Còn cô thì chạy về căn nhà trọ. Dạ Thanh Vãn mang khăn tới, vừa lau tóc cho cậu vừa hỏi sao mưa to vậy, lại không gọi xe về. Thục Nghiên bình thản đáp, mưa thì khó gọi xe lắm. Thấy vết thương trên đầu ngón tay của cô, mắt mẹ cay cay. Cô nhớ rất rõ, năm xưa Hạ Thục Nghiên là sinh viên xuất sắc của học viện âm nhạc. Biết bao nghệ sĩ danh tiếng muốn nhận cậu làm đồ đệ. Ngay cả người được mệnh danh thiên tài âm nhạc bấy giờ cũng từng nhiều lần đến mời. Vậy mà giờ lại chơi đàn ở nơi như thế. Hạ Thục Nghiên hiểu suy nghĩ của mẹ, bèn dịu giọng an ủi, đợi ba khỏe lại, anh trai được thả ra, em sẽ tiếp tục học nâng cao. Gương mặt mẹ cuối cùng cũng nở nụ cười. Mẹ tin con nhất định sẽ trở thành nhạc sĩ giỏi. Cô cũng mỉm cười dịu dàng. Khi trở lại phòng, quản lý của công ty biểu diễn gọi điện đến, nói ngày mai có một nhà hàng Pháp cao cấp khai trương. Biểu diễn 4 tiếng được trả 2.500. Cô lập tức đồng ý. Tối hôm sau, tại khu hoa lộ sầm uất của nhà hàng Pháp cao cấp rực sáng đèn hoa. Cô ngồi dưới đèn chùm pha lê. Dáng vẻ kéo vĩ cầm của cậu ấy vừa thanh nhã vừa xinh đẹp. Diệp An thì đang ở bên ngoài cửa kính, ngồi trong chiếc Bentley đen đỗ bên đường. Đây là lần đầu tiên anh tận mắt thấy cô kéo đàn. Anh không vào trong, chỉ đứng ngoài đợi. Anh thấy có vài người đàn ông đưa danh thiếp cho cô, nhưng cô ấy đều mỉm cười lịch sự từ chối. Chỉ đơn thuần là một nghệ sĩ vĩ cầm. Diệp An cảm thấy rất hài lòng với điều đó. Anh nghĩ chỉ cần cô chịu quay về với anh, thì khoảng thời gian nổi loạn vừa rồi, anh có thể coi như chưa từng xảy ra. Đến 10 giờ rưỡi đêm, nhà hàng cũng đóng cửa. Cô cất đàn xong thì bước ra ngoài. Diệp An định gọi cô lại, nhưng lại bị người khác nhanh chân hơn. Chí Viễn khẽ vẫy tay với Hạ Thục Nghiên. Lên xe đi, tôi đưa cậu về. Hạ Thục Nghiên đang định từ chối. Chí Viễn lấy ra một hộp nhựa từ ghế phụ. Là bánh sủi cảo thủ công mẹ tôi làm. Bà bảo tôi mang đến cho cậu, là nhân bánh cần tây mà cậu thích nhất đấy. Hạ Thục Nghiên có chút ngại ngùng. Dì vẫn còn nhớ sao? Hạ Chí Viễn mỉm cười dịu dàng. Anh tự tay mở cửa ghế phụ. Lên xe đi, tiện đường mà. Hạ Thục Nghiên không tiện từ chối nữa. Cậu lên xe thắt dây an toàn, rồi rời đi cùng Hạ Chí Viễn. Diệp An nhìn theo hướng xe khuất dần, sắc mặt u ám như thể có thể nhỏ nước. Anh lấy điện thoại từ trong xe gọi đi. Câu trả lời quả đúng như anh dự đoán. Ông chủ đứng sau nhà hàng này chính là Hạ Chí Viễn. Cô không phải người ngốc. Tấm chi phiếu 200 vạn và bánh Hạ Chí Viễn đưa, lại nói là vì tình nghĩa xưa, thì có hơi gượng ép quá. Cô nhẹ nhàng mở lời, anh Chí Viễn, chuyện trong nhà em tự giải quyết được. Sau này anh đừng bận tâm nữa. Hạ Chí Viễn nghe ra ý tứ trong lời cô. Cô đã đoán được tâm tư anh, và từ chối. Hạ Chí Viễn không làm khó, chỉ khẽ cười nhạt, được thôi. Có chuyện gì cứ tìm anh. Nói thật thì cô cũng không thể hoàn toàn không cảm động. Chỉ là thế giới người lớn luôn đầy rẫy những băn khoăn.
Sau khi Hạ Chí Viễn lái xe rời đi, cô mới chậm chậm bước vào khu tập thể cũ kỹ. Đèn trong hành lang đã hỏng, khắp nơi tối om. Cô đang định bật đèn pin điện thoại, thì cơ thể bất ngờ bị một cánh tay đàn ông rắn chắc kéo lại. Dưới ánh trăng xuyên qua rèm cửa, cậu thấy rõ gương mặt giận dữ của người đó. Diệp An, buông tôi ra. Diệp An giữ chặt hai tay cô giơ cao lên, ép sát lên đỉnh đầu cô. Sau đó thì ghé sát tai hỏi. Vì anh ta nên em đòi ly hôn với tôi. Cô lắc đầu, không phải. Em không có. Giọng Diệp An khàn khàn. Em biết anh ta là ai không? Không thấy anh ta có vài phần giống tôi sao? Em muốn tìm người thay thế à? Cô cố tình mỉa mai Diệp An. Không lẽ anh đang ghen sao? Cô đúng là tự đề cao mình thật đấy. Tôi chỉ muốn nhắc cô hiện vẫn là Diệp phu nhân. Đừng qua lại với những gã đàn ông không liên quan. Cô cười càng lạnh nhạt. Vậy còn anh thì sao? Anh có thể đúng không? Diệp An ánh mắt thâm sâu. Chuyện Bạch U anh vốn chẳng mấy quan tâm. Phần lớn đều do thư ký Tần thay anh xử lý. Chỉ là có việc anh đi công tác ở Hàng Châu, tiện thể ghé qua nhìn một chút, nhưng anh chưa từng giải thích với cô. Bởi vì anh cảm thấy không cần thiết. Diệp An nghĩ một lát, rồi lấy một thẻ ngân hàng từ trong ví, đưa cho Hạ Thục Nghiên. Đây là thẻ phụ của tôi, hạn mức mỗi tháng là 2 triệu. Không đủ thì tôi bảo thư ký Tần chuyển thêm. Cô hiểu việc nhận thẻ này có ý nghĩa gì, nên dứt khoát từ chối. Diệp An, sự tử tế của anh đến quá muộn rồi, đến giờ anh vẫn không hiểu. Tại sao chúng ta không thể tiếp tục? Giọng Diệp An lạnh lùng. Em chỉ là kẻ phụ thuộc vào tình cảm. Đừng quên chúng ta đã kết hôn thế nào. Vậy nên đừng cưỡng cầu thứ không thuộc về mình. Cô đã không còn muốn giải thích. Mệt mỏi quay người đi sâu vào hành lang. Diệp An trở lại xe, đưa tay xoa xoa ấn đường. Anh rất thành công trong sự nghiệp. Nhưng một người vợ không chịu về nhà lại khiến anh rối bời. Phía bên kia, cô kéo thân thể mệt mỏi trở về nhà. Vừa định mở cửa, một giọng nói bỗng vang lên. Hạ Thục Nghiên, Hạ Thục Nghiên. Vô thức gọi, Thẩm Tây. Sao cậu biết chỗ này? Tôi đến bệnh viện một chuyến, bác sĩ trực ca cho tôi địa chỉ. Thẩm Tây vừa nói vừa hất cằm. Vừa xuống máy bay là tới đây luôn. Mau nấu gì đó cho tôi ăn đi, tôi đói gần 12 tiếng rồi. Thẩm Tây kéo vali bước vào nhà, mũi chợt cay xè. Cậu quay lại ôm lấy cô. Hạ Thục Nghiên hiểu cậu đang nghĩ gì. Không sao đâu, Thẩm Tây, thật mà, tớ sống ở đây cũng quen rồi. Thẩm Tây biết rõ cô đang nói dối. Nơi như vậy, làm sao cô có thể quen được? Hạ Thục Nghiên là người sinh ra đã ngậm thì vàng. Ngày xưa, phòng tắm nhà Hạ gia còn lớn hơn chỗ này. Sau khi Thẩm Tây bình tĩnh lại, giả vờ nhẹ nhàng, mau nấu cơm cho tôi ăn. Tôi đi tắm trước. Tôi sẽ ở lại chỗ cậu đấy. Hai ta cũng lâu rồi không gặp, có thể tâm sự thoải mái một phen. Cô không nhịn được lại ôm lấy cậu. Khi Thẩm Tây tắm xong ra ăn cơm, mọi chuyện trong nhà đều đã kể với tôi. Hạ Thục Nghiên, cậu cứ kéo đàn ở mấy chỗ đó mãi không phải cách. Chúng ta phải biết quý trọng danh tiếng chứ. Hay là cậu đến chỗ Mạc Giật Hiên đi, dù gì cũng là khách sạn 6 sao đàng hoàng. Tôi đã nói với anh ta rồi, mỗi tối diễn một suất. Đàn violon 2 ngày một lần, thiếu một xu cũng không được. Mỗi tháng nghỉ 4 ngày. Thẩm Tây nói xong như nhớ ra gì đó. Cậu còn nhớ thầy Ngụy không? Tôi nghe nói trong nước có một đại gia lập một quỹ dự án mời thầy về chủ trì. Điều kiện là để thầy Ngụy dạy tiểu tam của anh ta. Hạ Thục Nghiên một tiếng, tôi biết. Là Diệp An mời đấy. Thẩm Tây giật mình, hả? Tiểu tam đó chính là Bạch U đó. Sao hai người họ cứ ám lấy cậu mãi thế? Năm đó nếu không vì chuyện ngoài ý muốn đó, cậu sớm đã ra nước ngoài theo thầy Ngụy rồi. Cần gì phải chịu đựng, sau đó là Diệp An và Hạ Thục Nghiên sinh ra. Thầy Ngụy gọi điện cho tôi. Thầy nói hy vọng trong 4 năm ở trong nước, tôi có thể theo thầy học tập. Thẩm Tây nghe vậy rất xúc động. Cơ hội thế này tuyệt đối không thể bỏ lỡ, cô nhẹ nhàng gật đầu, tôi biết mà. Sáng sớm hôm sau, Thẩm Tây đưa cô đến khách sạn dưới tên Mạc Giật Hiên. Khách sạn Hoàng Đình. Mạc Giật Hiên đích thân gặp Hạ Thục Nghiên và sắp xếp công việc cho cậu ấy, mỗi tối từ 8 giờ đến 11 giờ. Thời gian làm việc 3 tiếng. Lương tháng 6 vạn, điều kiện này có thể nói là quá lý tưởng. Nhưng khi phu nhân nhà họ Diệp biết chuyện, lập tức gọi điện cho Diệp An. Diệp An,
con lại để Hạ Thục Nghiên ra mặt như vậy sao? Mạc Giật Hiên là loại người nào, còn cả Thẩm Tây kia nữa. Không phải hạng tốt đẹp gì, Hạ Thục Nghiên tuyệt đối không thể qua lại với cậu ta. Diệp An, con phải quản chặt vợ con. Diệp An thờ ơ đáp, mẹ à. Hạ Thục Nghiên đang làm loạn đòi ly hôn với con, phu nhân nhà họ Diệp rất để ý đến danh tiếng nhà họ. Bà nói một tràng dài, nhưng con trai bà chẳng thèm để tâm, thẳng tay cúp máy. Diệp An đặt điện thoại xuống rồi hỏi thư ký Tần. Hạ Thục Nghiên đến chỗ Mạc Giật Hiên thật à? Thư ký trả lời, là do Thẩm Tây giới thiệu. Chính là người mẫu có tiếng xấu đó. Diệp An không quan tâm đến Thẩm Tây, cũng không bận tâm đến Mạc Giật Hiên, mà lại nhớ đến Hách Chi Viễn. Ánh mắt Hách Chi Viễn nhìn Hạ Thục Nghiên. Rõ ràng là ánh mắt đàn ông dành cho người con gái xinh đẹp. Cái gọi là hàng xóm thổi nhỏ, chẳng qua chỉ là cái cớ thôi. Diệp An lạnh nhạt lên tiếng, ra lệnh. Tối nay rời buổi xã giao với Tần Vân đến khách sạn Hoàng Đình. Thư ký lại bất ngờ lần nữa. Vì Diệp An trước giờ toàn hẹn ở khách sạn thương vụ. Lần này ngoại lệ là vì Hạ Thục Nghiên. Thời gian chuyển sang 8 giờ tối. Nhóm của Tần Vân đã đến trước. Mạc Giật Hiên cùng họ ngồi thành vòng chơi bài. Đám người này có thể xem là nhóm con ông cháu cha quyền lực nhất. Khi Diệp An đến, Mạc Giật Hiên rót rượu mời anh. Đùa rằng, cậu đúng là khách quý hiếm gặp của tôi. Nhưng còn có người hiếm hơn. Diệp An cậu không đoán ra đâu. Diệp An đoán được là ai. Chẳng phải là tên Hách Chi Viễn kia sao? Lúc này cô như thường lệ chuẩn bị đàn violon. Đang định kéo nhạc. Ánh mắt chợt khựng lại. Vì cô nhìn thấy Diệp An. Tay Hạ Thục Nghiên hơi run khi kéo đàn. Nhưng tiếng đàn vẫn rất êm tai, dù Diệp An không am hiểu âm nhạc. Nhưng bản dã khúc này anh lại thấy cực kỳ dễ nghe. Hơn nữa còn có chút quen thuộc, như thể đã nghe ở đâu đó rồi. Diệp An đang suy nghĩ. Thì ở dưới sân khấu, Tần Vân đã có ý định gây chuyện. Năm đó em gái hắn là Tần Khuynh Thành, từng si mê theo đuổi Diệp An. Nhưng lại bị Hạ Thục Nghiên cướp mất trước một bước. Mất đi mối liên hôn với nhà họ Diệp. Trong lòng Tần Vân hậm hực không thôi. Khi biết cô sắp ly hôn với Diệp An. Chính là lúc tuyệt vời để trả thù. Tuy vậy hắn không tấn công trực tiếp, mà thăm dò mở lời trước. Diệp An, Hạ Thục Nghiên cũng ở đây sao? Diệp An nghịch bật lửa, không đáp lời. Tần Vân liền chắc chắn Diệp An không để tâm đến. Thế là gọi cô đến. Bảo cô rót cho hắn 3 ly rượu vang đỏ. Cô không ngờ lại gặp anh ở đây. Năm đó cô và Diệp An kết hôn. Khuynh Thành còn non dại nên giận dỗi. Hôm nay tôi thay nó xin lỗi cô. Tần Vân uống cạn 3 ly rượu đỏ. Rồi nhìn chằm chằm cô. Hạ Thục Nghiên. Cô là vợ Diệp đấy. Đừng coi thường tôi. Nể mặt tôi một chút chứ. Mạc Giật Hiên thấy Diệp An không có ý can thiệp. Định mở lời can ngăn đôi chút. Nhưng Hạ Thục Nghiên lại cầm lấy một ly rượu đỏ. Nếu tôi uống hết 3 ly rượu này thì sao? Từ nay về sau, dù trong anh cũng sẽ không làm khó tôi nữa chứ. Tần Vân hơi nheo mắt. Quả thực sau khi Hạ Thục Nghiên và Diệp An ly hôn, hắn định sẽ gây khó dễ cho cô, nhưng không ngờ rằng Hạ Thục Nghiên thông minh hơn hắn tưởng rất nhiều. Nhưng 3 ly rượu cũng đủ khiến cô khó chịu rồi. Được, tôi đồng ý với cô. Uống xong 3 ly rượu này, chuyện cũ của chúng ta xem như xóa bỏ. Dù cô có ly hôn với Diệp An, tôi cũng sẽ không làm khó cô. Hạ Thục Nghiên tử lượng vốn kém, uống một ly đã say. Nhưng lúc này cô không thể không uống. Vì nhà họ Hạ đang bên bờ vực sụp đổ. Cô không thể có thêm một kẻ thù. Hạ Thục Nghiên ngửa đầu uống cạn ly rượu đỏ đầu tiên. Gương mặt trắng nõn ửng lên một màu đỏ nhàn nhạt. Uống xong ly thứ hai, Mạc Giật Hiên lên tiếng, Tần Vân, đủ rồi đấy. Nhưng Tần Vân vẫn không chịu dừng, hắn muốn chút giận cho thỏa. Thực ra cô đã không chịu nổi nữa. Nhưng cô vẫn nâng ly rượu thứ ba. Ngay khi cô định uống, Diệp An bỗng mở miệng, đủ rồi. Mọi người đều bất ngờ. Không phải họ đang ly hôn sao? Diệp An đứng dậy khỏi ghế sofa. Một tay nắm lấy cổ tay mảnh khảnh của cô. Một tay đoạt lấy ly rượu trong tay cô. Rồi nhìn về phía Tần Vân. Ly rượu cuối cùng này, tôi thay vợ tôi uống. Diệp An ngửa đầu uống cạn ly rượu. Rồi dẫn cô rời đi. Hiện trường chìm trong im lặng kỳ quặc. Mọi người đều hiểu. Tần Vân lần này đã đắc tội với Diệp An rồi. Một lúc sau, Mạc Giật Hiên mới vỗ vai Tần Vân. Nhìn lầm người rồi đúng không? Đừng nói là cậu, ngay cả tôi cũng không ngờ Diệp An sẽ ra tay. Nhưng nghĩ kỹ lại, nếu anh ta thực sự không hề thích Hạ Thục Nghiên,
thì khi nhà họ Hạ xảy ra họ đã ly hôn từ lâu rồi. Hạ Thục Nghiên uống rượu nên đã ngà ngà say. Diệp An lái xe đưa cô về biệt thự. Người giúp việc nghe thấy động tĩnh, lập tức ra mở cửa xe cho họ. Thưa ngài, có cần chuẩn bị bữa khuya không? Nói xong liền khựng lại. Phu nhân về rồi sao? Diệp An tháo dây an toàn xong thì dặn dò, nấu phần trà giải rượu mang lên lầu. Phu nhân đã uống say, người giúp việc lập tức gật đầu đi chuẩn bị. Diệp An nghiêng người nhìn sang vợ mình đang ngồi ghế phụ. Hạ Thục Nghiên đã ngủ thiếp đi trên xe. Chiếc cổ mảnh khảnh hơi căng lên. Cơ thể mềm mại khẽ run lên trong không khí. Đôi môi đỏ khẽ hé như đang dụ dỗ ngọn lửa kìm nén trong Diệp An. Anh bế Hạ Thục Nghiên trở về phòng, rồi cúi đầu hôn cô. Người giúp việc vốn định mang trà giải rượu đến, nhưng nhìn qua khe cửa, lại thấy cảnh mờ ảo gợi tình trên chiếc giường lớn xa hoa. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.